Từ nay tôi không dám chửi ai trên mạng nữa. Đêm khuya, lướt video ngắn cãi nhau om sòm trong phần bình luận. Tôi gõ cả đoạn dài, chửi cho hả giận nhưng hắn im re. Lặng một lúc lâu, rồi nhắn đúng 2 chữ hề hề, tao giờ tới giết mày đây. Tôi định bật cười thì bất ngờ hiện lên một avatar lạ hoắc. Tin nhắn hắn gửi đến là định vị nhà tôi. Tim tôi như rơi khỏi lồng ngực, vội nhắn lại, mày là ai? Nhưng hắn không trả lời nữa. Tôi ngồi thử ra, nghĩ mãi vẫn chẳng nhớ hắn là ai. Avatar đen ngòm, không tên, chỉ có biểu tượng đầu lâu. Giận người thật sự. Chắc trùng hợp thôi, có lẽ hắn gửi nhầm người. Tôi đành xóa hắn đi, tiếp tục lướt video. Vừa mở một clip mới, màn hình lại bật thông báo. Tôi bấm vào xem, lại là cái avatar đen ấy. Tim tôi chợt nhịp, hắn gửi một bức ảnh. Bên trong là khoang xe buýt trống trơn, đen kịt, lạnh ngắt, chỉ có bảng đèn led phía trước nhấp nháy đỏ lòm. Ánh sáng yếu ớt hắt ra. Mắt tôi dán chặt, chữ trên bảng chạy hiện rõ từng dòng. Tuyến 13 từ Hồ Đường Oa Tử đến khu mất ngủ, trạm cuối của chuyến xe đêm, chính là khu tôi đang sống. Là sao chứ, hắn sắp tới đây à? Rõ ràng tôi đã xóa hắn rồi mà. Tim đập loạn, linh cảm dữ dội, khóe mắt tôi thoáng thấy một chi tiết. Góc phải bức ảnh, lộ nửa bàn tay người chụp. Dù ánh sáng mờ tịt, vẫn nhìn ra được, hắn đang cầm vật gì đó dài dài, là một con dao. Lưng tôi dịn mồ hôi lạnh. Cái quái gì? Mày là ai? Mày rốt cuộc muốn gì? Tôi la hét, gửi mấy tin, cả chữ lẫn giọng, hắn lại im lặng. Đợi mãi không thấy trả lời, tôi đứng bật dậy, bò ra khỏi chăn, kéo rèm, nhìn xuống bên dưới. Đường đêm im lặng, chỉ có đèn đường mờ, đừng nói đến xe buýt, không một bóng người. Tự thấy mình quá nhát. Hắn chỉ cần một tấm ảnh đã khiến tôi hoảng thế này, nhưng trong lòng hoảng loạn không kìm được. Tôi chui vào bếp, rút một con dao từ giá. Miệng tôi lẩm bẩm, nếu dám đến, tao sẽ cho mày biết thế nào là đi không trở về. Ai sợ ai. Điện thoại bỗng reo. Một tin nhắn hiện lên, hắn lại gửi một tấm ảnh. Vẫn là khoang xe buýt u tối, ống kính chĩa về bảng đèn chạy chữ. Còn 2 trạm nữa là tới khu mất ngủ. Hắn ngày càng gần tôi, đúng là kẻ điên. Tim tôi thót lên. 2 bước tới phòng khách, khóa trái cửa, rồi cầm điện thoại, gọi ngay cảnh sát. Alo, cảnh sát ạ, tôi muốn báo án, có người đang tới tìm tôi. Đúng, hắn đang tới, hắn đang trên đường tới, trong tay còn cầm một con dao. Trường hợp này chúng tôi xử lý như hành vi đe dọa. Bạn đóng kín cửa sổ và cửa, nếu hắn thật sự đến, chúng tôi sẽ cử cảnh sát đến bắt hắn. Sau đó, camera phố đã ghi lại địa chỉ của tôi và bảo tôi thêm WeChat của cán bộ An, các tin nhắn đe dọa của gửi cho ông ấy để làm chứng cứ. Sau khi thêm đồng chí An, tôi vội chuyển toàn bộ tin nhắn avatar đen gửi cho anh cảnh sát. Cả tài khoản nhỏ của hắn cũng gửi. Vài giây sau, anh ta chỉ gửi mấy dấu hỏi và nói cô không gửi gì cả. Thở tôi trở nên gấp gáp, vội chụp thêm mấy ảnh, chuyển hết các tin của hắn đi. Nhưng câu trả lời của anh An khiến tôi rơi vào tuyệt vọng. Anh nói tôi không nhận được, tài khoản nhỏ cũng không tồn tại. Sao lại thế này? Tại sao mọi tin liên quan đến hắn và ảnh chụp không thể gửi cho người khác được? Tôi thử đi thử lại nhiều lần, cứ không gửi được. Anh An gửi ảnh chụp màn hình phía anh ấy, thật sự chỉ có cuộc nói chuyện của tôi ném điện thoại sang một bên. Đây rốt cuộc là chuyện gì? Không chỉ không xóa được, cả ảnh chụp cũng không gửi được cho ai. Áo ngủ tôi ướt đẫm mồ hôi lạnh, sợ hãi tràn về. Bỗng điện thoại reo thất thường trong đêm yên tĩnh, âm thanh chói tai kinh khủng, rất có thể lại là hắn gửi. Tôi sợ đến không dám nhìn, do dự một lúc, cuối cùng vì tò mò mở điện thoại ra, quả nhiên hắn lại gửi một tấm ảnh. Cảnh trong ảnh là cổng ra của dãy nhà chúng tôi, kính cửa phản chiếu một bóng mờ tối xỉn. Không ngờ thằng điên đến nhanh vậy. Hắn nhắn một chữ, hề hề, tao đến tìm mày rồi. Tôi nhìn ảnh hắn gửi, tim tôi đập như điên, quấn chăn, co rúm trên giường, mắt dán vào điện thoại. Avatar đen lại nhắn, tao đang ở dưới lầu, rồi tiếp, tao đang trong thang máy. 2 phút sau, tin nhắn mới, tao đang ở hành lang. Tôi run rẩy không ngừng, mồ hôi ướt đẫm. 1 phút sau, tin nhắn bật lên lần nữa, tao đứng ngay trước cửa nhà mày, trong bóng tối đang đứng một kẻ bệnh hoạn. Tôi bật dậy như bị giật điện, nhìn ra phòng khách qua cánh cửa khép hờ. Tôi không ngờ được, chỉ vì nói linh tinh vài câu mà lại chuốc họa vào thân. Giờ hối hận muốn chít đi được, giá mà có thể quay lại 2 tiếng trước, tôi sẽ làm người dùng mạng ngoan ngoãn, lễ phép. Tiếng gõ cửa đột ngột vang lên, tôi giật bắn người, cắn răng, cố nén sợ mà bước tay nắm chặt con dao vừa lấy trong bếp. Lòng bàn tay lạnh toát mồ hôi, tôi rón rén tiến lại gần cửa, áp mắt vào lỗ nhìn trộm. Trước mắt là một người đang đứng ngoài cửa, đầu hắn cúi thấp, đội mũ lưỡi chai, không thấy rõ mặt, khoác áo mưa đen kịt, che kín hết mọi đường nét trên mặt. Tôi nhìn chằm chằm, không dám thở mạnh. Thằng điên muốn giết tôi đó, giờ chỉ cách tôi đúng một cánh cửa. Tiếng gõ vang dội đến chói tai, mỗi tiếng như đập thẳng vào thần kinh căng cứng. Trong lỗ nhìn trộm, hắn càng lúc càng tiến gần, rồi bất ngờ áp sát mắt vào. Một con mắt đầy tia máu chiếm trọn cả khung nhìn. Hắn trừng trừng nhìn thẳng vào tôi qua lớp kính nhỏ, cứ như thật sự thấy được tôi vậy. Tôi bật kêu một tiếng hoảng loạn,
vội vàng gọi cảnh sát. Alo. Hắn đến rồi, đang đứng ngay ngoài cửa nhà tôi. Được, chúng tôi đến ngay, đừng mở cửa, nghe rõ chưa? Vừa dứt cuộc gọi, tiếng gõ cửa bỗng im bặt, đêm lại chìm vào tĩnh lặng. Hắn nghe thấy tôi gọi cảnh sát rồi à? Chắc sợ, bỏ chạy rồi chăng? Tôi vẫn không dám thả lòng, lại áp mắt nhìn ra ngoài. Kẻ mặc áo mưa đen biến mất rồi. Hành lang tối om, trông rỗng đến rợn người. Tôi vẫn nhìn thêm một lúc nữa, rồi mới dám thở phào. Bước chân nặng trĩu kéo lê về phòng ngủ, tay vẫn run run vuốt màn hình điện thoại, nhìn tin hắn vừa gửi đến. Tôi rợn cả người. Bỗng nhiên, một tin nhắn mới bật lên giữa màn hình. Hề hề, tao ở sau lưng mày. Tôi hét toáng lên, vung dao chém mạnh ra sau, nhưng chỉ chém vào khoảng không, không có gì cả. Tôi vội bật đèn lên, thở dốc, đảo mắt khắp phòng khách, chỉ có mình tôi không ai khác. Tôi lau mồ hôi đầm đìa trên trán, run rẩy mất một lúc, rồi ngã phịch xuống ghế sofa, xít chít vì sợ. Lúc đó tôi mới nhận ra bị chơi khăm, hắn đâu có vào được nhà. Nghe tôi dọa báo công an là bỏ chạy rồi. Trước khi đi, còn cố gửi thêm tin nhắn dọa tôi một phát. Đúng là thằng khốn nạn. Đột nhiên, tiếng gõ cửa vang lên lần nữa, lần này dồn dập hơn hẳn. Cái gì, chưa đi à? Tôi bật dậy, vẫn chưa hết run, lao tới cửa, ghi mắt nhìn qua lỗ nhòm, thì thấy một gương mặt không ngờ tới, là Sử Chân Hương, bạn cùng phòng đại học. Chúng tôi học cùng 4 năm, sau tốt nghiệp đều ở lại thành phố làm việc, thỉnh thoảng vẫn gặp nhau. Cô ấy cau mày, vẻ mặt lo lắng, gõ cửa liên hồi. Tôi do dự, rồi mở khóa, khẽ đẩy cửa hé một khe nhỏ. Nhìn cô ta, khẽ hỏi, Hương, nửa đêm rồi, cô tới làm gì thế? Cậu quên à? Hôm trước tớ bảo rồi. Tớ đang phỏng vấn công ty lớn lắm đó. Nhớ mà. Bên nhân sự vừa nhắn tin, nói tớ được vào vòng giữa. Ồ, tốt quá còn gì, chúc mừng nhé. Nhưng tôi chẳng cười nổi. Nửa đêm, cách nhau cánh cửa, nói mấy chuyện này cảm giác thật rợn người. Cô ta không ngủ, mò tới nhà tôi lúc này, chạy xa thế chỉ để đến nói chuyện mặt đối mặt. Thật là không bình thường. Tôi lại dán mắt vào mặt hắn, cô ta cười hớn hở quá mức, miệng kéo vẹo đến sát tai, như một chiếc mặt nạ búp bê. Tim tôi bỗng lồng lộn, một suy nghĩ kinh hoàng lóe qua đầu. Phải chăng người trước mặt không phải Sử Chân Hương thật, mà là thằng điên đội lốt cô ta? Tôi siết chặt con dao trong tay, nhìn Sử Chân Hương với vẻ mặt quái lạ, không dám mở cửa ngay. Cô ta hơi bối rối nói, Tiểu Diệp, tớ đến mượn bộ đồ vest, công ty kia yêu cầu mặc trang phục nghiêm chỉnh, cả ngày tớ chạy vẫn chưa tìm được, tớ nhớ cậu có một bộ vừa vặn. Ra là vậy. Nghi ngờ trong tôi dịu lại, tôi mở cửa cho cô ta. Sáng mai phỏng vấn nên tỏ ra vội vàng là đúng. Tớ sợ cậu ngủ nên không gọi mà tới luôn. Xin lỗi đã làm phiền. Không sao, tôi cũng chưa ngủ. Nói rồi tôi lục lấy bộ vest trong tủ, đưa cho cô ấy mặc. Cô ấy mặc xong, vẻ mặt hài lòng nói, vừa khít. Thế tớ về trước, không làm phiền cậu nữa. Chúc cậu thi thành công. Sử Chân Hương đẩy cửa vừa đặt chân ra ngoài, tôi hét gọi nho nhỏ, này, khi nãy cậu lên có nhìn thấy ai, có thấy người mặc áo mưa đen không? Nghĩ lại thằng điên vừa rồi, rời đi chưa tới 2 phút, rồi đã tới gõ cửa nhà tôi. Hai người có thể đã chạm mặt ở thang máy hay trên hành lang nào đó. Không ngờ cô ấy lắc đầu, nói không thấy. Tớ từ lầu 1 đi lên, không thấy ai, suốt đường không gặp ai cả. Lạ thật, hắn đi nhanh thế sao? Hay hắn chưa rời khu này, vẫn ẩn đâu đó trong một tầng nào đó? Khi thấy hắn muốn đi, tôi vội kéo tay áo cô ấy lại, đợi chút rồi hẵng đi. Giờ trong khu có thể đang ẩn một thằng điên giết người, cảnh sát sắp đến rồi, chờ an toàn hẵng rời đi. Cảnh sát? Sao cơ? Trước ánh mắt ngơ ngác của Sử Chân Hương, tôi kể lại mọi chuyện, từng chi tiết, từng lời một. Chỉ vì cô chửi hắn một câu trong bình luận mà hắn muốn tìm đến đánh cô, thằng điên thật rồi. Nói xong, cô vỗ nhẹ vai tôi, khẽ cười, không sao đâu, tôi không sợ, mai còn buổi phỏng vấn, tôi phải đi ngay, cảm ơn đã nhắc. Nhìn bóng cô dần xa, tôi chỉ biết khép cửa lại. Dưới nhà vang lên tiếng còi cảnh sát, tôi thở phào, cuối cùng cũng yên rồi. Nhưng rồi, một chuyện còn kinh khủng hơn ập tới. Sáng hôm sau, tôi bị đánh thức bởi tiếng ồn ào ngoài cửa sổ. Cau mày, lông côm dậy kéo rèm ra nhìn, giấc ngủ tan biến tức thì. Dưới nhà có 2 xe cảnh sát, mấy người đang kéo dây vàng quanh bồn hoa, khoanh tròn hiện trường. Trên cỏ phủ một tấm vải đen dài, ngoài dây là cả đám người chen chúc, họ bàn tán, xì xào, rì rầm. Chuyện gì vậy? Có người chít rồi. Lần đầu trong đời tôi thấy cảnh đó, tim đập thình thịch, sợ run. Đúng lúc đó, điện thoại reo, một tin nhắn bật lên, là từ cảnh sát An. Cậu đến đồn một chuyến, có chuyện cần hỏi. Chuyện gì phải đến tận đồn? Đầu tôi ù đi một tiếng, một ý nghĩ kinh hoàng lóe lên. Do dự mãi, tôi vẫn nhắn lại, người bị giết có phải tôi quen không? Anh ta chỉ trả lời đúng một chữ, phải. Câu ngắn ngủn ấy như sét đánh ngang tai. Người chít trong bồn hoa, nhìn tấm vải đen phủ trên bồn hoa, tim tôi như bị đè nặng bởi tảng đá. Người hôm qua còn cười nói, chỉ sau một đêm đã biến mất. Tôi không thể tin nổi, lao xuống lầu, xông thẳng qua dây phong tỏa, chạy được 2 bước đã bị cảnh sát chặn lại. Anh ta giữ quát lớn, người không phận sự, lùi ra ngoài. Tôi hét, tôi quen cô ấy là bạn tôi chỉ muốn nhìn một chút thôi. Giọng tôi run rẩy, cầu xin đến nghẹn lời. Xin anh cho tôi xem có phải cô ấy không?
Hôm qua bọn tôi còn gặp nhau, cảnh sát lạnh lùng đẩy tôi ra. Khẽ nói, tốt nhất đừng nhìn thì hơn. Ý anh là sao? Anh ta liếc về phía tấm vải đen, mặt thoáng tái đi, vì thi thể không còn nguyên vẹn. Tôi chít lặng, lảo đảo bước khỏi khu phong tỏa. Lời anh cảnh sát cứ vang mãi trong đầu. Nạn nhân bị chặt ra nhiều mảnh, rải khắp các bụi cây trong khu. Tìm cả buổi sáng, vẫn chưa thấy bàn tay trái. Tim tôi như sắp nổ tung, khó thở, chân run lẩy bẩy. Tôi lê bước như người mất hồn, nhìn xuống điện thoại trong tay. Trên màn hình là bài đăng của tôi, một tấm ảnh hiện rõ. Tôi mặc đồ công sở, chụp trước gương, nụ cười đầy tự tin. Ảnh chụp hôm tôi vừa nhận việc. Không ngờ, tấm ảnh ấy lại hại Chít Thị Chân Hương. Tối qua sau khi rời nhà tôi, chắc cô ấy đã bị theo dõi. Vì mặc đúng bộ đồ của tôi, tên biến thái đó đã nhận nhầm. Cô ấy chít thay tôi. Toàn thân tôi run rẩy. Nhớ lại khuôn mặt háo hức của cô đêm qua, ánh mắt tràn đầy hy vọng. Cảm giác tội lỗi bóp nghẹt tim tôi, trong đầu chỉ còn tiếng gào thét, đồ xúc sinh. Bỗng điện thoại rung lên, WeChat báo tin mới, mắt tôi trợn trừng, toàn thân cứng đờ. Lại là cái avatar đen ấy. He, giết nhầm người rồi, không sao đâu, sắp tới lượt mày rồi. Phim hay, anh em nhớ like, share và subscribe ủng hộ Hồ Các Kinh Dị nhé. Chào anh em.